Take your time. I think it's okay now. Okay, next slide then. Yes. All right. You can show entire page. Hit one more time. Yes. Oh. Okay. All right. Good. Today, I will cover the market research and analysis portion, and this is a little bit the scholastic. So when the topic comes, I will just introduce the principles of those techniques and theories. Mike, translate. Yes. Hôm nay thì tôi sẽ đi qua phần thứ ba, đấy là thì vì phần này nó cũng sẽ mang tính chất kỹ thuật một chút, nên là tôi sẽ tập trung vào những cái nguyên lý, nguyên tắc và những cái nội dung cơ bản khi mà đề cập đến module số 3 này. And some subject doesn't apply to a very small business, but still the principles of market analysis and research applies to every shape of a business. Có một số chủ đề trong phần này sẽ không được, tức là sẽ không thực sự được áp dụng trong những cái mô hình kinh doanh rất nhỏ, nhưng tuy nhiên những cái nguyên tắc của phần nghiên cứu và phân tích thị trường thì sẽ áp dụng cho tất cả các mô hình kinh doanh. So I'll briefly cover how you do the market research and what process is involved in the market research, and how you can analyze the result of the research. Right? Yes. Và trong phần này thì tôi sẽ đi qua làm thế nào để chúng ta nghiên cứu thị trường, các quy trình, các bước mà sẽ liên quan ở trong cái phần nghiên cứu thị trường. Cuối cùng là sử dụng những cái số liệu, những cái dữ liệu lấy được từ cái phần phân tích thị trường này như thế nào. Okay, next slide. All right. Today, I'm going to cover the market research and analysis, and in the later on, in the module 5 covers the marketing plan, and there is a little bit of a difference between the market research and analysis and the marketing plan. Right? Yeah. Hôm nay của chúng ta tập trung vào phần phân tích thị trường và nghiên cứu phân tích thị trường, và đến module số 5 thì chúng ta sẽ học về kế hoạch tiếp thị, từ kế hoạch marketing, thì nó cũng sẽ có những sự khác biệt đôi chút về hai phần này, thì chúng ta cũng sẽ cần hiểu sự khác biệt giữa nghiên cứu thị trường, tức là phân tích thị trường là gì và kế hoạch marketing là gì. So the analyzing the market is describing the target, which is who and why. Right? Describing the. Okay. Describing the target, which is the who and why. Yes. While the phân tích thị marketing. trường có nghĩa là chúng. Go ahead, translate. Chúng ta sẽ mô tả. Phân tích thị trường có nghĩa là chúng ta sẽ mô tả về mục tiêu, đối tượng là ai và tại sao chúng ta lại nhắm đến thị trường này. Yes. And while the marketing plan describes how you're going to sell your products and services. Trong khi đó, kế hoạch marketing, kế hoạch tiếp thị lại đề cập đến việc làm thế nào để chúng ta bán được sản phẩm và dịch vụ của mình. So the market analysis is to
describing and looking at the potential markets and the customers, while the marketing plan focuses on the techniques and strategies how you're going to sell your products and services. Như vậy tóm lại là phân tích thị trường, chúng ta sẽ nghiên cứu về cái thị trường của chúng ta là gì và vì sao lại là thị trường đấy. Còn kế hoạch marketing sẽ là làm thế nào để có thể bán được sản phẩm dịch vụ và nó đi vào các kỹ thuật, đi vào các chiến lược để có thể làm được điều đấy. Next slide. So why you do the market research? For example, if you want to start the coffee shop, do you still need a market research? Yes. Vậy thì tại sao chúng ta lại thực hiện nghiên cứu thị trường? Ví dụ như chúng ta muốn bắt đầu mở một quán cà phê thì chúng ta có cần nghiên cứu thị trường hay không? Câu trả lời là có. Because there are several reasons you have to do the market research before you start the business. Vì có một số lý do tại sao chúng ta cần phải thực hiện nghiên cứu thị trường trước khi mà bắt đầu một mô hình kinh doanh. The first to doing the market research is trying to identify potential markets. Lý do đầu tiên đấy là khi thực hiện nghiên cứu thị trường, chúng ta xác định thị trường tiềm năng của mình là gì. And trying to define how big is that potential market is. Và chúng ta cũng xác định xem liệu cái thị trường tiềm năng này nó sẽ lớn như thế nào. And also trying to find whether there is a competition in that potential market. Chúng ta cũng xem liệu có cái sự cạnh tranh nào nó sẽ ở trong cái thị trường này hay không. And also, based on the result of the market research, you can define or forecast the sales. Và dựa vào những cái phân tích từ nghiên cứu thị trường này thì chúng ta có thể xác định hoặc là dự đoán xem cái doanh số bán hàng sẽ như thế nào. But most important reason to do the market research is to develop the value proposition. Và cái lý do quan trọng nhất để thực hiện nghiên cứu thị trường đấy là để phát triển cái tuyên bố giá trị. Next slide. Okay. This is the test for you, everybody. Đây là nhiệm vụ dành cho tất cả mọi người ạ. There is a lemon, and the right inside there is a picture. And what is that the picture looks to you? Bên trái chúng ta là một quả chanh, bên phải là một cái hình ảnh khác. Thì cái hình ảnh này nó xuất hiện đối với chúng ta như thế nào? Chúng ta có suy nghĩ gì về bức tranh này? Can you tell whether there is any relationship between these two pictures? Chúng ta có thể thấy được cái sự liên hệ nào giữa hai bức tranh này không? The right the picture on the right side is also about lemonade. That's a street vendor to sell the lemonade. Đây là cái quán ở lề đường, họ bán nước chanh. Okay. By just looking at the picture, can you estimate how big the market looks like? Nếu mà nhìn vào bức thì chúng ta có thể thấy được. Can you tell the who's going to be a potential customer by just looking at the picture? Và liệu nhìn vào bức tranh thì chúng ta có thể nói được cái độ lớn của thị trường này, rồi ai sẽ là những khách hàng tiềm năng của mình không? Maybe no. No? Yes? I guess everybody can have an idea about the business in that picture, right? The selling the lemonade. Nghĩa là chúng ta đều có những ý tưởng về cái việc kinh doanh qua cái bức tranh này, đấy là về việc bán nước chanh. Right, so the guy Albert Zent Georgi
said that the research is to see what everybody else has seen. So by just looking at the right picture, everybody can imagine, oh, that's a lemonade business. But at the same time, the research is to think what nobody has thought. Và có một người là Albert Saint Yogi, ông đã nói rằng nghiên cứu là để xem được những gì mà tất cả mọi người đã nhìn thấy. Thì ví dụ như khi chúng ta nhìn vào bức tranh, chúng ta cũng có thể nhìn thấy đôi chút về cái việc kinh doanh này. Nhưng tuy nhiên nghiên cứu cũng là để nghĩ về những gì mà chưa có ai nghĩ đến. So I will come back to this picture later on, and everybody think it over. What can you do with this business? Và chúng ta cũng sẽ có cơ hội gặp lại những bức tranh này một lần nữa, và chúng ta cũng hãy nghĩ đến là liệu chúng ta sẽ làm gì với lại cái doanh nghiệp này. I will ask everybody individually later on, okay? Tôi sẽ để mọi người có thời gian để suy nghĩ. Right. Next slide. To do the research, you have to first define the research goals. Để tiến hành nghiên cứu thì trước tiên chúng ta phải xác định mục tiêu của việc nghiên cứu đấy. First, you have to define what is the key objectives to doing the research. Và đầu tiên chúng ta cũng cần xác định mục tiêu chính, mục tiêu quan trọng để tiến hành nghiên cứu là gì. So to define the research goals, you have to develop a list of questionnaires like is there any demand for my products or services, or what else can I expect? And these kind of with these kind of questions, you will develop the research goals. Và khi mà xây dựng để xác định được mục tiêu quan trọng này thì chúng ta có thể phát triển một bộ những cái câu hỏi, ví dụ như là nhu cầu của sản phẩm là gì, tôi mong đợi gì từ doanh số bán hàng, hoặc là vân vân. Thì đây là một số câu hỏi mà thông qua những câu hỏi này chúng ta có thể sử dụng trả lời để xác định được mục tiêu. Next slide. And also, you have to look at whether there is a potential issues to do the research. For example, what is your money budget allowed to do the research? Do you have enough money, or do you have enough time, or do you have enough manpower? You have to answer all those questions before you start the market research. Và chúng ta cũng cần xác định những cái vấn đề tiềm năng có thể xuất hiện trong quá trình nghiên cứu. Ví dụ như là liên quan đến ngân sách, thì chúng ta có đủ tiền để thực hiện nghiên cứu này hay không, có đủ thời gian không, có đủ nhân sự hay không. Thì chúng ta sẽ cần phải để ý và tìm xem những vấn đề mà có thể gặp phải trong quá trình tiến hành nghiên cứu là gì. Okay, next slide. There is two techniques, two different research methods. One is primary research, and the other one is a secondary research. Và có hai kỹ thuật để tiến hành nghiên cứu thị trường. Thứ nhất là nghiên cứu sơ cấp và thứ hai là nghiên cứu thứ cấp. Secondary research primarily use existing data. So you can go to the internet, you can go to the library and search the data you need. Đối với nghiên cứu thứ cấp thì chủ yếu là chúng ta chỉ nghiên cứu dựa trên những cái thông tin, những cái dữ liệu đã có sẵn. Nên chúng ta hoàn toàn có thể lên mạng và mình tiến hành gõ những cái điều mà mình muốn tìm, thì chúng ta cũng có thể tìm được những cái thông tin từ trên mạng. So the secondary research is the data is not collected by you, but collected by somebody else. Như vậy trong nghiên cứu thứ cấp thì cái dữ liệu này không phải được tổng hợp, không phải được do chúng ta thực hiện, nhưng mà những cái dữ liệu chúng ta có thì đã do ai đó đã thực hiện rồi. But the primary research use
direct method. You collect the data directly through surveys or focus group or some personal interviews or some experiment through field trips. So you collect the data directly from your target customers or potential customers. Còn đối với nghiên cứu sơ cấp thì chính chúng ta là người trực tiếp lấy những cái số liệu này thông qua những người khách hàng mục tiêu hoặc khách hàng tiềm năng của chúng ta bằng các cách thức thông qua khảo sát hoặc là nhóm tập trung, phỏng vấn cá nhân hoặc tiến hành những cái thử nghiệm dựa trên thực địa. Okay, next. You can read through the, I put a little bit of explanation, so it's easy to understand. But I will explain a little bit of what the focus group is. Chúng ta có thể dành thời gian để đọc sơ qua một chút về cái phần những cái phương pháp để nghiên cứu sơ cấp và cái phần mà tôi sẽ tập trung đấy là về phần cách thức là nhóm tập trung. So this is most commonly used method for the doing market research with the survey method. Right? Cái phương pháp khảo sát là phương pháp được sử dụng phổ biến nhất khi mà tiến hành nghiên cứu thị trường. You done? Okay. So the focus group, you select number of people based on the location or ages or some socioeconomic status. So you select some number of people to join the focus group. Đối với phương pháp nhóm tập trung thì chúng ta sẽ lựa chọn một số người nhất định tùy thuộc vào có thể là tùy thuộc vào khu vực địa lý hoặc là theo độ tuổi hoặc là theo cái trạng thái kinh tế tài chính của họ và nhóm lại thành một nhóm. Is that too long to translate, Mai? No, not really. Okay, all right. So once you bring those people in, you ask that focus group members specific questions to collect the data, and at the same time, you let those groups to discuss each other. Và khi mà chúng ta đã có một nhóm tập trung này rồi thì chúng ta sẽ hỏi họ những câu hỏi cụ thể và sau đó chúng ta để cho họ có thời gian để thảo luận với nhau. Okay, next. I'm not going to get into the detail of this each method techniques, but you can see the secondary research is it takes a very short period of time to collect the data to get the result. But some, like a survey, requires some length of a time to do it. Yeah. Tôi sẽ không đi quá sâu vào những phần miêu tả của các phương pháp nghiên cứu này, nhưng tuy nhiên chúng ta có thể nhìn thấy ở đây thì nghiên cứu thứ cấp, đối với việc nghiên cứu thứ cấp thì chúng ta sẽ mất thời gian khá là ngắn để có thể thu thập được dữ liệu, nhưng mà ví dụ như khi chúng ta tiến hành khảo sát, tức là nghiên cứu sơ cấp, thì nó sẽ mất nhiều thời gian hơn để có thể thực hiện và lấy được cái dữ liệu đấy. Okay, so as you can see, some method produce quantitative data. At the same time, some method produce qualitative data. So depends on what kind of a data you need, you can pick and choose the different method. Và chúng ta cũng thấy là một số phương pháp nghiên cứu thì đem đến cho chúng ta những cái dữ liệu mang tính định tính. Còn một số nghiên cứu khác thì cho chúng ta kết quả mang tính định lượng. Thì tùy thuộc xem cái loại dữ liệu nào chúng ta muốn có thì chúng ta sẽ lựa chọn cái phương pháp nghiên cứu cho phù hợp. Okay, next please. So this is the process you need to go through
Đây là you do. Go mà ahead. chúng ta cần phải đi qua. So you do the initial investigation, and once you've done the initial investigation, you need to do to select which method you're gonna use. Then you collect the data, and once you collect the data, and then you have to process it, which means analyze the data, and once you analyze the result, then you interpret the data and make a conclusion. Chúng ta sẽ cần phải tiến hành những cái điều tra ban đầu và từ đấy sẽ quyết định xem phương pháp nghiên cứu thị trường là gì. Sau khi mà nghiên cứu được thì chúng ta cần thu thập dữ liệu, xử lý dữ liệu và sẽ tiến hành giải thích dữ liệu này là có ý nghĩa gì và cuối cùng là đưa ra một kết luận. So one of the method used during the processing data is SWOT analysis. That means you need to define the strengths and weakness and opportunities and the threat. That is a SWOT. So we call it the SWOT analysis. And I will cover that later on, more details. Và một trong những kỹ thuật sử dụng để xử lý dữ liệu đấy là tiến hành làm cái SWOT, tức là xác định xem điểm mạnh, điểm yếu, những cơ hội và mối đe dọa là gì. Thì chúng ta cũng sẽ đi kỹ hơn vào cái phần phân tích SWOT này sau đó. Ở đây thì là SWOT. SWOT. Yeah. SWOT. So if anybody has a question, so just stop me and ask a question. Okay? Nếu ai có câu hỏi nào thì có thể cứ. And another the techniques to do the market research is segmenting the market. Một kỹ thuật khác để tiến hành nghiên cứu thị trường đấy là phân chia thị trường này ra thành các phân khúc. The segmenting means, as you can see on the right side picture, regrouping the market. Thì phân khúc thị trường này chúng ta có thể thấy ở cái bức tranh ở bên tay phải, tức là chúng ta nhóm lại thành các nhóm khác nhau. The reason to do the market segmentation is segmenting the market is you have a very limited resources. So you have a very limited money, time, and human resources. Lý do mà chúng ta phải phân khúc thị trường đấy là do nguồn tài nguyên của chúng ta, nguồn lực của chúng ta có giới hạn, tức là nguồn lực về thời gian, tiền bạc hay là nhân lực cũng có giới hạn. These kind of techniques sounds not applicable to the very small business, but you need to go through some principles of these techniques. Thì kỹ thuật này có vẻ không khả thi lắm đối với những cái doanh nghiệp rất nhỏ, nhưng mà tuy nhiên thì chúng ta cũng vẫn cần phải đi qua những cái nguyên tắc cơ bản của phần phân khúc thị trường. Okay. Next, please. There is some ways to segment the market based on the geographic, demographic, or behavioral or potential target, or psychographic way. So you can use mix and match in these different ways. Đây là một số cách thức để có thể xác định được cái mục tiêu thị trường, có thể dựa vào địa lý, khu vực địa lý, hay là nhân khẩu học, hay là những hành vi của đối tượng khách hàng tiềm năng, hoặc là dựa vào cái mô thức tâm lý của họ, thì chúng ta có thể sử dụng để tiến hành những cái nghiên cứu để phân loại xem cái sự phù hợp với mục tiêu thị trường như thế nào. So second row is just a kind of example. What kind of geographic method you're going to use? For example, you target the customers within 10 miles from my shop. So that kind of techniques you're going to use. Đây, cái hàng thứ hai này là
những ví dụ mà để xem là chúng ta sẽ sử dụng cái cách thức như thế nào. Ví dụ như chúng ta đang muốn khảo sát về những khách hàng trong vòng 10 dặm tính từ cái địa điểm shop cửa hàng của tôi, thì chúng ta sẽ sử dụng là sẽ xác định theo khu vực địa lý. Okay, so there is a more details how you can do the geographic segmentation based on the location, region, or some urban or rural kind of classification. You can use with these kind of a criteria. And the demographic, same thing, behavioral, same thing, so you can read it through. Và dưới này là một số chi tiết chúng ta có thể sử dụng để phân khúc thị trường theo khu vực địa lý. Ví dụ như là tùy thuộc theo vị trí của khách hàng ở khu vực nào, khu vực thành thị hay nông thôn. Dựa vào đấy, tức là chúng ta có thể xây dựng những cái tiêu chí để tiến hành nghiên cứu và xác định phân khúc khách hàng. Thì nó cũng tương tự như là đối với nhân khẩu học, thì chúng ta có thể xác định theo độ tuổi, giới tính, nghề nghiệp hay là cái trạng thái kinh tế xã hội. Hành vi thì có thể xác định theo cái tỷ lệ sử dụng, rồi lợi ích khi tìm kiếm, trạng thái trung thành của khách hàng và cái sự sẵn lòng để mua hàng của khách hàng như thế nào. Okay, next. So there is some ways you can identify the target market segmentation. These are two different ways you're looking at the market. One way is seeing the market through your own eyes, okay? Or the other way is you look at the market through the eyes of the customers. Totally two different ways of looking at the market. Và đây là có một số điều khi mà chúng ta xác định cái mục tiêu phân khúc thị trường, thì chúng ta cũng sẽ có hai cách khác nhau để tiếp cận, và hai cách tiếp cận này nó sẽ hoàn toàn khác nhau. Cách tiếp cận thứ nhất là chúng ta sẽ nhìn cái thị trường này với con mắt của chính chúng ta, và thứ hai là nhìn cái thị trường này dưới con mắt của khách hàng. So if you see through your own eye, then that can be a very subjective to your own mind. While if you see the market through the eyes of the customer, then you can see the market very objectively. So one is a very subjective, the other one is objective. Khi mà chúng ta đánh giá thị trường theo con mắt của chính mình thì nó cũng sẽ theo cái tư duy chủ quan của chúng ta. Nhưng khi chúng ta đánh giá thị trường theo con mắt của khách hàng thì chúng ta sẽ có được cái nhìn nó khách quan hơn. Thì đấy là hai cái kết quả, một cái sẽ đem lại kết quả chủ quan và một cái đem lại kết quả khách quan. So when you do the market segmentation, then you have to consider whether that the market segment is measurable, and at the same time, the market segment is large enough to get you a profit. Và khi chúng ta tiến hành xác định phân khúc thị trường thì chúng ta cần phải xác định xem là cái phân khúc này nó có đo lường được không, nhưng đồng thời cũng phải xác định xem cái quy mô của nó có đủ lớn để sinh lời được không. Okay, next. So this is the example case study. Okay? Everybody knows the KFC, Kentucky Fried Chicken. Để chúng ta cùng đánh giá thì tất cả chúng ta đều biết KFC đúng không? Yes. There's a KFC is in Hanoi. Yes. Có KFC ở Hà Nội. Yes. No? Yes. Okay. So the KFC, they use demographic segmentation. So they focus on very young and young adult target customers. Đối với KFC thì họ sử dụng phân khúc thị trường theo nhân khẩu học, thì khách hàng mục tiêu của họ đấy là trẻ em và những người thanh niên trẻ. And
the McDonald's doesn't use, they have a different way of market segmentation strategy. Nhưng mà McDonald's thì họ lại có cái cách khác để xác định cái phân khúc thị trường. Okay, next slide. So when you do the segmenting the market, you have to consider the market size and how your products or services gonna grow, and how much that market's gonna bring the profit to your company, and whether there is any risk factors from that market. You have to consider all these things. Và khi mà lựa chọn phân khúc khách hàng, phân khúc thị trường thì chúng ta sẽ cần phải cân nhắc tất cả các yếu tố, ví dụ như cái kích thước, quy mô của cái phân khúc thị trường này như thế nào, rồi liệu sản phẩm hay dịch vụ sẽ có khả năng tăng trưởng trong cái phân khúc này như thế nào, rồi cái thị trường này nó sẽ có thể sản sinh được bao nhiêu lợi nhuận, và có những cái rủi ro nào có thể xuất hiện ở trong cái phân khúc thị trường này. Okay, next slide. So to do the segmenting the market, you better create the customer profile to do the real good market segmentation. Then based on that customer profile, you can evaluate their needs, and then you can produce some sales forecast. Và trong khi phân khúc thị trường này thì chúng ta sẽ cần phải tạo hồ sơ khách hàng, và khi mà tạo hồ sơ khách hàng thì chúng ta có thể xác định được cái phân khúc thị trường rất là tốt, và từ đấy sẽ đánh giá nhu cầu của khách hàng, và cuối cùng là dự đoán cái khả năng bán hàng như thế nào nữa. Okay, next please. This is an example of the customer profile. So you can add more items in there, or it depends on your business. You can just use select, pick and choose these criteria. Đây là một ví dụ về hồ sơ khách hàng, thì chúng ta hoàn toàn có thể chèn thêm những cái item, những cái tiêu chí nhỏ khác ở dưới đây, hoặc là tùy thuộc vào cái đối tượng khách hàng và cái nội dung kinh doanh của chúng ta mà chúng ta có thể xem ở trong cái này, và chúng ta có thể tích những cái lựa chọn phù hợp. Okay, next please. These are four different methods to do the market segmentation. I'm not going to get into the details. You can read it through, but I can just explain the principles of these four different techniques. Đây là 4 phương pháp để tiếp cận phân khúc thị trường. Tôi sẽ không giải thích chi tiết, và anh chị em có thể đọc ở trên slide. Nhưng tôi sẽ tập trung vào những cái phần chính và cái sự khác biệt giữa 4 phương pháp này. So first one is the full market coverage, which is mass marketing, and that doesn't require any specific market segmentation. Cái phương pháp thứ nhất đấy là sẽ bao phủ toàn bộ thị trường hoặc là tiếp thị đại chúng. Thì trong phần này chúng ta sẽ không tập trung vào hẳn một cái phân khúc thị trường cụ thể nào. So for example, Coca-Cola or the Pepsi, they don't need a market segmentation. They can just sell their product to anybody everywhere. Ví dụ như Coca-Cola hay là Pepsi thì họ không có lựa chọn một phân khúc cụ thể, nhưng mà họ bán sản phẩm của mình cho tất cả mọi người. And the next one is multiple market segmentation. And the example of it is General Electric. For example, they sell whole bunch of different products. So based on their product, they segment the market to fit it their specific product. For example, the light bulbs or the refrigerator. So different markets. So they have a
bunch of multiple markets. Và cái phương pháp thứ hai đấy là tập trung vào nhiều phân khúc thì ví dụ như đối với công ty GE General Electric thì họ có rất là nhiều sản phẩm và mỗi một sản phẩm thì họ sẽ có cái phân khúc thị trường khác nhau. Ví dụ như là bóng đèn hay là tủ lạnh thì mỗi một sản phẩm này họ sẽ tìm cái phân khúc nào phù hợp cho cái sản phẩm đấy. Nên là một công ty này họ có thể có rất nhiều những cái phân khúc khác nhau. Next, please. The third one is a single market segment, which is just like the example of it is the Rolex watches. They only target very specific single market. Phương pháp thứ ba đấy là chỉ tập trung vào một phân khúc và một ví dụ điển hình là Rolex thì họ chỉ tập trung sản phẩm của họ vào cho một cái thị trường, một cái phân khúc của thị trường rất cụ thể và rất riêng biệt. And the last one is individual segmentation. This is a more specific market segmentation from the single segment. Thứ tư là tập trung vào phân khúc cá nhân thì đối với phần này lại là nó đi sâu vào một cái khía cạnh cụ thể hơn nữa từ cái phần tập trung vào một phân khúc. So this is for the individual customers, like a customized solution. Và trong cái phương pháp là phân khúc cá nhân, tập trung vào phân khúc cá nhân thì những sản phẩm sẽ được tùy chỉnh theo nhu cầu của từng khách hàng một, tức là theo cá nhân của khách hàng luôn. The example of it is Harley Davidson. I don't know whether anybody knows this name. This is a motorcycle. Yes. Một ví dụ của phương pháp phân khúc cá nhân là Harley Davidson. Chúng ta có biết cái xe mô tô của Harley? Yeah. So the Harley Davidson is they customize each motorcycle for that each customer. Thì từng cái chiếc xe của Harley Davidson đều được tùy chỉnh theo từng khách hàng của họ. And next slide, please. Once you segment the market, then you need to do some competitor analysis. You have to know who's going to be your competitor. Và trong khi chúng ta phân tích và lựa chọn, xác định cái phân khúc thị trường thì chúng ta cũng cần phải xem ai sẽ là đối thủ cạnh tranh của tôi. So to do the competition analysis, you need to develop the competitor profile, and the right-hand side is an example of it. Và trong đó thì chúng ta sẽ cần phân tích tức là cái tình hình cạnh tranh trên thị trường thì chúng ta có thể lập một cái hồ sơ về đối thủ. Chúng ta có thể xem một cái ví dụ ở bên tay phải này. So if there is a 5 competitor, then you need the 5 columns. So you list each of them, okay? Và ví dụ chúng ta có 5 đối thủ, chúng ta sẽ có 5 cái cột là đối thủ 1, 2, 3, 4, 5. Và chúng ta cũng theo từng cái cột đấy. Next slide, please. So how you define, how you find your competition? Phần tiếp theo là làm thế nào để chúng ta có thể tìm được lợi thế cạnh tranh của mình. To identify your competition, you need to understand your customer's need first. Và để hiểu được và xác định được cái lợi thế cạnh tranh của mình thì chúng ta cũng sẽ trước tiên là chúng ta cần phải hiểu được nhu cầu của khách hàng và thậm chí là hiểu cả đối thủ của mình nữa. And then you ask these kind of questions. Why the customers buy from me, and why customers buy the product or services from somebody else, not from you. So you need to ask these kind of questions trying to find the competitions. Và chúng ta cũng sẽ cần phải tự hỏi chính mình những câu hỏi như là vì sao khách hàng lại mua sản phẩm của chúng tôi? Vì sao khách hàng lại mua sản phẩm của người khác mà không phải chúng tôi?
Và khi mà đặt những câu hỏi như này thì chúng ta có thể tìm được cái sự cạnh tranh ở trên thị trường. So the right hand side, the cartoon says, this guy asked the guy with the hot dog, why you drive 1 hour to just to get the hot dog? And the other one says, oh, this is the only hot dog in this area, so I have to drive 1 hour. This is a kind of things you need to look at, why the customers go like driving 1 hour, 2 hours, not coming to you. Cái hình ảnh ở bên tay phải này chúng ta thấy là cái người áo vàng đặt một câu hỏi là vì sao anh lại có thể lái xe, tức là mất 1 giờ lái xe chỉ để đi mua cái loại xúc xích này. Thì cái người áo đỏ trả lời lại là tức là bởi vì cái đồ ăn này nó rất là đặc biệt và không thể mua được ở đâu khác, nên là mặc dù tôi lái xe 1 giờ hay là phải trả nhiều tiền hơn thì tôi cũng thấy rất là hài lòng vì điều đó. Thì chúng ta cũng cần tự hỏi và chúng ta phải tìm xem là vì sao họ lại sẵn sàng đi đến nơi khác, họ mất 1 tiếng, 2 tiếng để lái xe mà họ không đến với chúng ta. Next slide. Anybody have ever done this SWOT analysis before? Trước đây chúng ta có ai đã từng làm cái phân tích SWOT này chưa ạ? Yes. I think yes. Yes. Okay. So you know what this is. Vậy thì chúng ta Everybody knows, rất right? là rồi ạ. Okay. So this is about trying to define yourself and your competition based on these 4 factors. Và cái phân tích SWOT này sử dụng để xác định được chính chúng ta là ai và cái cái khả năng cạnh tranh của chúng ta như thế nào bằng cách xem vào 4 cái yếu tố này. So you identify the strength you have compared to the competitor. Chúng ta sẽ xem là cái điểm mạnh của mình là gì so với những đối thủ. And at the same time, you identify what is the weakness you have compared to your competitors. Và đồng thời chúng ta cũng xác định xem điểm yếu của mình là gì so với đối thủ. So once you identify these strengths and weakness, then based on these two the factors, you identify whether there is any opportunities or not. Và khi mà chúng ta đã có được những cái phân tích về điểm mạnh và điểm yếu của mình so với đối thủ thì chúng ta sẽ xem có những yếu tố nào mà nó có đem đến những cơ hội nào hay không. And once you identify the strengths and weakness and opportunities, then you need to identify whether there is any risk factors. Và khi xác định điểm mạnh, điểm yếu và những cơ hội rồi thì chúng ta cũng phải xem có những cái nguy hiểm nào, có những cái sự nguy hiểm nào. The most times the risk factors is coming from outside, but sometimes you can have risk factors coming inside in your business. Và thông thường thì những cái yếu tố rủi ro này thì thường xuất phát từ bên ngoài, nhưng mà trong một số trường hợp thì cái yếu tố rủi ro lại xuất hiện từ chính bên trong nội bộ của tổ chức. So based on these 4 the criteria, you can identify that your companies or your products or your services competitive advantages. Và dựa trên 4 yếu tố này, 4 tiêu chí này thì chúng ta sẽ xác định được cái tính cạnh tranh và những cái lợi thế của doanh nghiệp của chúng ta. Next, please. Next. Before? Okay. Sorry. This is a little bit detailed,
I can just introduce what these are, and you can read it through later on. There is 7 different strategies to define the competitive advantages. The most frequently used strategy is cost leadership strategy and differentiation strategy. Và đây là 7 chiến lược để xác định lợi thế cạnh tranh. Thì nó cũng khá là chi tiết, thì tôi cũng sẽ giới thiệu sơ qua. Cái chiến lược phổ biến nhất mà thường sử dụng để xác định lợi thế cạnh tranh đấy là chiến lược lãnh đạo chi phí, và thứ hai là khác biệt hóa. So I don't know anybody knows about the Walmart. Chúng ta có biết Walmart không ạ? Is there any Walmart in Hanoi? No. No? Okay. Everybody knows Amazon. Và chúng ta biết Right? Amazon. Yeah. So the Walmart is a brick and mortar, the big chain store, which offers a very low cost. Their price is a bottom rock price, very cheap. Và Walmart là một cái doanh nghiệp cửa hàng bán hàng mà họ mở rất là rộng, họ bán rất nhiều sản phẩm, nhưng mà chi phí của họ rất là thấp, gần như là thấp nhất trên thị trường. And Amazon used to offer very cheap price. Và Amazon cũng từng cung cấp những sản phẩm giá rẻ. And the differentiation strategy using this is a branding strategy. So, for example, like Nike, they trying to differentiate their product from other shoes. So everybody knows what Nike feels like. Và cái chiến lược thứ hai đấy là chiến lược về thương hiệu. Thì ví dụ như là Nike thì chúng ta biết là cái giày của họ, những cái sản phẩm giày của Nike thì nó có sự khác biệt so với tất cả các loại giày khác trên thị trường. So to define the competitive advantages, this guy, this is Einstein. He said he explained what the competitive advantage is. He said you have to learn the rules of the game, and then you have to play better than anyone else. So go ahead. Và Albert Einstein đã từng nói là để mà xác định được lợi thế cạnh tranh ấy, thì chúng ta cần phải biết được cái luật chơi là gì, và chúng ta phải chơi tốt hơn bất kỳ một người chơi nào khác. So I think the Sun Tzu, the Chinese guy, he said, when you go to the war, if you know yourself and know your enemy, then you can win every time. Và có một câu nói nghĩa là từ một người Trung Quốc, thì tức là biết địch biết ta thì trăm trận trăm thắng. So when you developing this kind of define this competitive advantages, you have to know yourself, your product, and at the same time you have to know who the competitor is. Yeah. Và như vậy để xác định được lợi thế cạnh tranh thì chúng ta sẽ cần phải thực sự hiểu cái chiến lược, cái lợi thế của sản phẩm của chúng ta là gì, và như chúng ta cần phải hiểu cả về đối thủ nữa. Okay, next please. So as I mentioned it, these are two commonly used strategy: cost leadership and differentiation. And the Michael Porter, he's the professor at the Harvard Business School, and he explained how you can define your
competitive advantages based on these two things, cost and differentiation. Và đây là như tôi đã đề cập đến thì tức là cái sự đi đầu về chi phí và cái sự khác biệt hóa nó thường là hai cái chiến lược phổ biến nhất. Và Michael Porter, một giáo sư từ Đại học Kinh doanh Harvard, thì ông cũng giải thích là tức là làm nào để chúng ta có thể xác định được cái lợi thế cạnh tranh của mình tùy thuộc vào những cái yếu tố của doanh nghiệp. Okay, next please. So these are the items creating your product's competitive advantages. One is a tangible item. The other one is an intangible item. Everybody knows what the intellectual property right is. Và đây là một số điều mà có thể giúp chúng ta tạo được lợi thế cạnh tranh. Thì có những điều nó vô hình và có những điều nó hữu hình. Thì chúng ta tất cả đều biết về quyền sở hữu trí tuệ, đúng không? So when you have this intellectual property rights, then nobody can touch your products. So that is your competitive advantage. Và khi mà chúng ta đã có được quyền sở hữu trí tuệ thì không ai có thể đụng đến sản phẩm của chúng ta được. Như thế thì chúng ta có được một lợi thế cạnh tranh. Sometimes these intangible items create the competitive advantages like innovation leadership or operational excellence, which means you streamline your operational process. Okay. Có những lúc thì chính những cái yếu tố vô hình lại tạo nên được cái lợi thế cạnh tranh của chúng ta. Ví dụ như là cái sự lãnh đạo đổi mới hay là cái sự xuất sắc trong quá trình hoạt động. Tức là chúng ta tạo ra được một cái streamline, một cái dòng chảy, tức là chúng ta có các quy trình cho cái hoạt động của doanh nghiệp. Everything's okay? Okay. So can you explain what is streamline? Streamline. That means, for example, you have, let's say, to sell the iced coffee. There is for example, let's say there is the 10 processes you need, but streamlining means you just cut some process, combine into 2, so you make 10 process down to 5. That is a streamline. Một cái ví dụ là giả sử chúng ta có 10 cái bước để làm một điều gì đấy, thì khi mà streamline có nghĩa là có một số cái bước này chúng ta kết hợp lại thì từ 10 bước này nó chỉ còn lại 5 bước thôi, thì nó là streamline. Still don't understand? Yes. You understand? Yes, I just need to find the word in Vietnamese. Oh. Sắp xếp hợp lý và tổ chức cho tốt hơn để đạt năng suất cao hơn. Người khác làm 10 cái việc hoặc 10 quy trình mình chỉ làm 5 thôi. Tầm 3. Okay, everybody understands? Yes. Okay. So you identify the target market, and you develop the competitions, you develop the competitor profiles and customer profiles, and you did the SWOT analysis, and you combine all these things, and now what? Như vậy thì chúng ta đã xác định được cái mục tiêu của thị trường, mục tiêu khách hàng mục tiêu, rồi chúng ta cũng có tạo ra hồ sơ của khách hàng, hồ sơ về đối thủ, chúng ta phân tích SWOT và đánh giá về lợi thế cạnh tranh. Bây giờ chúng ta có hết tất cả những thứ đấy rồi thì thế nào nữa? So what's the next step? Thì bước tiếp theo là gì ạ? Marketing plan. Marketing plan.
Marketing plan. Yeah, before you develop the marketing plan, actually you need to turn your business ideas into actual products or services. Trước khi mà chúng ta có thể tiếp thị được thì chúng ta sẽ cần phải biến những cái ý tưởng kinh doanh này thành sản phẩm thực tế đã. So before we get into that, the developing product, the module, let's get into the case study. Next slide, please. Và trước khi chúng ta sẽ xem phần tạo ra sản phẩm thì chúng ta cũng sẽ có một vài cái trường hợp nghiên cứu trước khi chúng ta chuyển sang module số 5. So everybody knows what the McDonald's is, right? Chúng ta đều biết McDonald's chứ? Yes. Yeah. And their McDonald's, the market position is they use demographic segmentation. Và McDonald's khi mà định vị thị trường thì họ sử dụng nhân khẩu học để định vị để có thể phân khúc được thị trường. And their primary target customer is family and younger children. Và cái khách hàng mục tiêu chính của họ đấy là các gia đình và trẻ nhỏ. And they also use the geographic segmentation as well. So their primary target, they started with the urban areas. Và họ cũng sử dụng cả họ cũng phân khúc khách hàng dựa trên khu vực địa lý nữa. Đấy là họ bắt đầu mở các cửa hàng của mình ở tại khu vực thành thị. And initially they used the cost leadership the advantages, which is a price advantage. Và ban đầu thì họ sử dụng cái chiến lược dẫn đầu về giá, tức là họ tạo ra những sản phẩm giá thấp để tạo lợi thế cạnh tranh. I don't know how much in Big Mac in Hanoi, but before they developed the Big Mac, they used to have a $1 menu in the States. $1. Tôi không biết là hiện tại thì cái giá cái khẩu phần Big Mac là cái khẩu phần của cái công ty. Yeah. Tức là kiểu một cái suất ăn trên menu của họ. Tôi không biết là hiện tại ở Hà Nội là bao nhiêu, nhưng mà họ đã từng tức là cái sản phẩm đấy chỉ từng là trị giá $1 thôi. Okay, next slide. So this is a McDonald's big picture from their mission statement and their objectives and their marketing strategies. Their marketing strategy is based on the product, price, promotion, and place. They call it 4P marketing strategy. Và đây là một cái bức tranh toàn cảnh về McDonald's, thì nó bao gồm từ tuyên bố sứ mạng của họ, những mục tiêu của McDonald's cho đến kế hoạch tiếp thị. Thì đối với phần kế hoạch tiếp thị thì họ dựa trên sản phẩm, giá bán, các chương trình khuyến mãi và địa điểm, thì nó gọi là cái phương pháp 4 chữ P. Okay. You can read more details of what kind of strategies they're using. You read it, the graphic, the picture. Okay. Chúng ta có thể chúng ta có thể đọc được những cái chiến lược cụ thể của họ là gì ở trong cái bức tranh ở bên tay phải này. Đang tiếng Anh. Okay. Next. I mentioned it in the beginning, the value proposition, marketing analysis. The ultimate goal of doing the market analysis is to develop the value proposition. This is the value proposition, the McDonald's value proposition. One word, one burger.
Và như lúc đầu tôi có nói thì chúng ta nghiên cứu về thị trường thì cái điều quan trọng nhất là từ những cái nghiên cứu thị trường đấy, khi mà nghiên cứu và phân tích về thị trường thì chúng ta có thể tạo ra được một cái tuyên bố giá trị. Thì tuyên bố giá trị của McDonald's chính là một thế giới, một cái burger. So the later you look at the previous slide, their mission statement, what their mission statement is. Their mission statement is be our customers' favorite place and way to eat. So McDonald's wants to be the favorite place for every customers. Và như ở trong slide trước thì chúng ta có tuyên bố sứ mệnh của McDonald's, đấy là địa điểm và là cách ăn uống yêu thích của khách hàng. Như vậy thì họ định vị cái sứ mệnh của mình là trở thành cái địa điểm yêu thích nhất của khách hàng. So the value proposition was translated from their mission statement, came down to one word, one burger. Okay. Và cái tuyên bố giá trị này của họ nó cũng được rút gọn lại từ cái tuyên bố về sứ mệnh, còn lại là một thế giới và một burger. All right, the next slide. Any questions? Next slide. Người có câu hỏi nào không ạ? Okay, next two slide. I'm not gonna get into the details of it. You can read it later on. Oh, okay, good. These are their McDonald's, the market, the details of how they segment the market and how they structure their market. So you can read it in detail later on, and you have every principles to do the market research and analysis. So now you should be able to develop your market analysis result, right? Slide này và slide tiếp theo đấy là về cách mà McDonald's đã phân khúc thị trường, cũng như là họ tổ chức thị trường của mình như thế nào. Thì chúng ta có thể về đọc trong slide nhé. Như vậy thì tính đến giờ chúng ta đã có hết tất cả các yếu tố và chúng ta đã hiểu được về những cái nguyên tắc căn bản của việc nghiên cứu thị trường và phân tích nghiên cứu thị trường. Thì chúng ta đã tôi hy vọng là anh chị em đã có khả năng thực hiện được cái nghiên cứu thị trường của mình rồi. Okay. Any questions so far? Chúng ta có câu hỏi nào không ạ? Có. Yes. Yeah. Market. Should we focus on the client or should we focus on the customer? Can you say the first part again? Yeah. So in more detail. Consumer. Yeah. In more details. So the business have both consumer and clients. The consumer is the one who use the service themselves, but the client is the one who pay for the service, like the parent and the student. You have a customer, right? Yes. The customer use the services from whom? Whose service? From the business. So you have a business, and the business provide the services to the customer, right? Yes, but the one who pay for the service is the client. Whose client? So it is easier to understand like this. The business is an English center, and our customer is the student, and the client, the parent who pay for the student to study. Oh. Yeah, so who should we focus on to segment our market? The parents or the student? Yeah. That's a very tricky.
the parents pays the tuition for the student, right? Yes. And the English, the training school provide the services to the student. So the question is, which customer you need to focus on, whether student or parents, right? Yes. So you need to ask, in that case, you need to ask to the student and the parents whether who's gonna make a final decision on going to that English school. So if the parents make a final decision, then you need to go to the target the parent first. Yes. But if the student, they decided where to go or whether go or not, then you target the student first. But in this case, you better target the multiple the target groups, the parent and student at the same time. But usually, the person who has the money, they are the decision maker. Yes, yes. Câu hỏi của nó khá là khó đoán, tức là để giải đáp nó cũng hơi nó không trực tiếp lắm. Thì câu hỏi của anh Cường là ví dụ như ở tại doanh nghiệp ở tại trung tâm tiếng Anh thì cái người sử dụng dịch vụ chính là người học sinh, nhưng mà cái người trả tiền cho cái dịch vụ đấy lại là người phụ huynh. Như vậy thì sẽ tập trung vào cái đối tượng khách hàng nào để phân khúc thị trường. Thì giáo sư cũng bảo là sẽ tùy thuộc xem ai là người có tiếng nói cuối cùng, ai là người có quyền quyết định, thì mình sẽ tập trung vào cái đối tượng khách hàng đấy. Ví dụ như là phụ huynh là người sẽ quyết định xem con mình học ở đâu và họ sẽ là người trả tiền, thì sẽ tập trung để tập trung cho cái phân khúc khách hàng là phụ huynh. Nhưng nếu như chính học sinh lại là người có khả năng quyết định xem là con muốn học ở đây hay là họ tự lựa chọn được, thì sẽ tập trung vào khách hàng. Nhưng thông thường thì ai có tiền thì người đấy sẽ thường có quyết định cuối. Và giáo sư vẫn đưa ra cái chiến lược rất là tập trung vào nhiều phân khúc khách hàng. Okay, any other questions? Yes. Okay. Giáo sư ơi, cháu muốn hỏi về cái việc là về cái chỗ mà chiến lược lãnh đạo và chi phí ạ, thì có nghĩa là mình sẽ sử dụng giá thấp để mà mở rộng thị trường. Thì liệu là có đồng nghĩa với việc là cạnh tranh không lành mạnh không ạ? Có nghĩa là phá giá thị trường ạ. Tức là công ty cháu thì cũng đang sử dụng cái chiến lược này để mở rộng thị trường, nhưng mà các công ty forwarder khác thì họ bảo là công ty cháu phá giá thị trường ý. Thì cũng nhờ giáo sư là cũng kiểu giải thích rõ hơn về cái điều này. So low price, but the competitors say that they break the rule of the pricing. So can you help her to identify the difference between these two things? You offer the very cheap price, but your competitor, they offer cheaper than you. That's your question? No. No? The difference between Yeah. the cheaper price with dumping. You want to understand what is the difference between the cost leadership strategic and dumping. Oh, the dumping doesn't consider any other factors. They just sell with the cheapest price. But cost of leadership is they consider different factors, and they look at the market conditions, and they need to look at whether that cost brings a profit or not. Sometimes dumping doesn't bring the profit.
sometimes the dumping, they sell the product with a loss. So that's a huge difference. Yeah. Cái sự khác biệt giữa phá giá và cái chiến lược dẫn đầu về chi phí đấy là phá giá tức là họ chỉ cần bán sản phẩm thôi và họ không cần cân nhắc đến các yếu tố nào ở trong đó, và đôi khi họ bán các sản phẩm phá giá đấy là họ chịu lỗ. Nhưng mà khi mà doanh nghiệp lựa chọn cái chiến thuật về giá thì họ phải cân nhắc rất là nhiều yếu tố, và họ cân nhắc cả đến những cái về thị trường cạnh tranh nữa, và khi mà họ quyết định cái mức giá này thì họ vẫn có thể đem lại những cái yếu tố về lợi nhuận. So the cost of leadership, that if you use the cost of leadership, that means it doesn't always offer the cheapest price. Sometimes your price may be higher than your competitor, even though you're using the cost of leadership strategy. So that doesn't mean the cheapest price. Và khi mà chúng ta sử dụng cái chiến thuật về giá này thì nó cũng không phải luôn luôn đồng nghĩa với việc là chúng ta sẽ đưa ra được cái giá thấp nhất. Nhưng đôi khi chúng ta sử dụng cái chiến thuật về giá, nhưng mà tức là nó tối ưu theo nhiều yếu tố của công ty và nó đem lại lợi nhuận thì nó có thể cao hơn, thậm chí là nó cao hơn cái mức giá của thị trường, nhưng mà nó vẫn đang tối ưu về giá cho chính cái doanh nghiệp đấy. Mặc dù vẫn đang dẫn đầu về giá, về chi phí, nhưng mà giá vẫn có thể cao hơn. Yes. More questions? Yes. Ở trong phần đầu khi mà nói về lý do cần nghiên cứu thị trường thì giáo sư có nói lý do quan trọng nhất là để phát triển tuyên bố giá trị. Thì cái phần này tôi chưa được rõ lắm, thì giáo sư thể giải thích. So in the first part, you refer that after all of the research, market research and analysis, the most important thing is to draw out the value proposition. Yeah. Proposition. Yep. Yes. Yeah, value proposition. Yeah, and she hasn't understood about this part quite clearly. So can you explain more? Yeah, I'm gonna get into that, the value proposition into next module. Tôi sẽ học đến phần định vị về tức là tuyên bố về giá trị ở trong cái module sau. Yes. Right. Yeah, there is one more question. There is one more question. Yes. Okay. Có trong doanh nghiệp MT thì có hai mục tiêu, thứ nhất là có lợi nhuận và thứ hai nữa là về phát triển công việc của chuột. Thì có một thì cái phần nghiên cứu thị trường này chỉ tập trung vào mục tiêu số 1 hay là có phần để nghiên cứu đến mục tiêu số 2? So in ET business there is there is two things that need to focus on. The first one is about business and the second one is about mission. So in market research, we only focus on the business, or whether we can consider about the mission. Yeah, that's correct. So the ET business is a two major components. One is a mission component, the other one is a business component. So I explained in the last week when I introduced what the ET business is. I explained that, and later on you gonna get the some lectures from Dr. An regarding that mission portion, and I'm focusing on the how you start your business in this lecture. Yes. Đúng là tôi đã khẳng định là doanh nghiệp kinh doanh ET sẽ gồm có hai phần, yếu tố về kinh doanh và yếu tố về truyền giáo. Thì tức là trong cái phần trình bày của tôi và trong bài giảng của tôi thì tôi sẽ chỉ tập trung là làm thế nào để các bạn có thể bắt đầu một doanh nghiệp. Còn lại là trong những phần trước hoặc là sau này, tức là trong bài giảng của giáo sư An về bang thì chúng ta sẽ tập trung kỹ hơn vào cái phần xí mạng. And
the Dr. Cho I introduced in the beginning of this session, he's gonna give you what the leadership means to the mission and at the same time to the business. So you can apply that leadership both to the mission and the business at the same time. So the ET business, this lectures consist of 3 different lectures. One is a mission, one is a business, and one is a leadership. So I'm giving you a lecture regarding the business, okay? Và giáo sư Châu lúc đầu chúng ta có giới thiệu đầu chương trình thì ông cũng sẽ hướng dẫn về phần lãnh đạo. Thì trong cái phần lãnh đạo mà ông hướng dẫn thì sẽ có bao gồm cả lãnh đạo trong sứ mạng là như nào và lãnh đạo trong doanh nghiệp là như thế nào. Thì tóm lại là cái phần học về cái chương trình ET này thì chúng ta sẽ có 3 phần chính. Tôi sẽ hướng dẫn một phần là về kinh doanh, một phần là về sứ mạng và một phần là về lãnh đạo. Okay, everybody clearly understand everything, right? Hiểu rõ tất cả mọi thứ chưa ạ? Okay. I'm gonna have some test at the end of the lecture. Tôi sẽ có bài kiểm tra vào cuối bài giảng ạ. Okay, if you fail, you cannot get the certificate. Nếu mà các bạn thi trượt thì chúng ta không được nhận bằng đâu ạ. Right. Let's take a 5-minute break and we'll start the 시작하겠습니다. Yeah. Okay, everybody ready for another run? Chúng ta đã sẵn sàng cho một hiệp nữa chưa ạ? Okay. Then let's do it. Để chúng ta sẽ bắt đầu ạ. So before you develop the marketing plan, you need to create your products and services, and you need to add the value to it based on the result of your market research and analysis. Trước khi chúng ta bắt đầu một kế hoạch kinh doanh thì chúng ta sẽ cần phải tạo ra được sản phẩm và dịch vụ của chúng ta, và sau đó chúng ta phải tạo giá trị cho cái sản phẩm và dịch vụ của mình nữa. Thì những điều này chúng ta có được sau khi mà chúng ta đã nghiên cứu và phân tích thị trường. So next slide. So in this module, I will explain what the product planning process looks like and what kind of a strategy you need to use. And it's very similar to the idea generation for your business. So the product idea generation is very similar, and you need the same techniques. So once you get the idea for your products or services, then you need to create the value proposition, and I will explain more details about how you're going to create using the value proposition canvas, and then finally you need to create your products competitive advantages, and the idea generation section and creating competitive advantages section, you're gonna use the same techniques and same method I explained last week and today. Okay. Yes. Trong phần tạo giá trị sản phẩm dịch vụ hôm nay, trong mô đun 4 này thì sẽ đi qua các phần. Thứ nhất là quy trình để lập cái kế hoạch cho sản phẩm của chúng ta như thế nào, những chiến lược gì chúng ta sẽ sử dụng, tạo ra các ý tưởng cho sản phẩm của mình như thế nào. Thì trong phần tạo ý tưởng này nó cũng khá giống như là cái phần tạo ý tưởng kinh doanh mà tuần trước chúng ta đã đi qua, và sau đó thì chúng ta cũng sẽ tạo ra đề xuất giá trị, có cái mô hình canvas
để đề xuất giá trị và cuối cùng là tạo ra lợi thế cạnh tranh cho sản phẩm của mình. Thì đối với phần tạo ý tưởng sản phẩm và tạo lợi thế cạnh tranh, chúng ta sẽ áp dụng những phương pháp và kỹ thuật khá tương tự như những điều mà chúng ta đã học ở trong tuần trước và trong buổi hôm nay nữa thì chúng ta cũng sẽ đề cập. Okay, next slide. So last week I showed you this picture and how the short-term mission students went to Haiti and start their business. Tuần trước thì tôi đã trình bày cái bức tranh này cho các bạn và chúng ta cũng đã xem cũng đã nghe về cái quy trình làm thế nào từ người truyền giáo họ đến Haiti và họ đã bắt đầu một cái mô hình kinh doanh ở tại đây. So the group of the short-term mission students, they visited Haiti and they visit a very poor village, and they look at they saw the village peoples making some basket using a palm tree. Và chúng ta cũng đã nghe về những người sinh viên truyền giáo này, họ đến Haiti, họ đến một khu vực rất là nghèo và họ bắt gặp những người dân ở địa phương này, họ sản xuất ra những cái giỏ hoa. So they get an idea from the local people making the basket from the bark of the palm tree, and get a business idea, and actually they designed some new product, the fancier baskets, and start the business using the Haiti's village people's skills. Và những người truyền giáo này họ cũng đã sau khi mà họ thấy người dân họ làm những giỏ hoa từ các bộ phận của cây cọ thì họ có những cái ý tưởng về kinh doanh và họ cũng bắt đầu có những ý tưởng về những cái sản phẩm cao cấp hơn và họ sử dụng cái kỹ thuật của người dân Haiti. So I explain it. The research is looking at the things everybody can see. So these mission trip students, so everybody can see it, the village people making a basket. But at the same time, the research is create some idea nobody can think of. Và như phần trước tôi cũng có nói rằng nghiên cứu là chúng ta nhìn vào những điều mà tất cả mọi người đều đã nhìn thấy. Thì giống như những người truyền giáo này, họ đến Haiti và họ nhìn thấy những cái giỏ hoa và cách thức để sản xuất ra mà ai cũng có thể nhìn thấy từ những người dân địa phương Haiti này. Nhưng tuy nhiên nghiên cứu cũng là để tạo ra được những cái ý tưởng mà chưa từng có ai nghĩ đến. Thì cái điều đấy cũng được nhìn thấy ở tại đây. Okay, next please. So product planning covers from the identifying the quality of the product, the features of the product, and at the same time, the cost of the product. So it covers whole gamut of product development process. That is the product planning. Việc lập kế hoạch về sản phẩm, tức là người ta sẽ cân nhắc đến chất lượng của nó là gì, tính năng của sản phẩm này là gì và cũng sẽ quyết định về cái mức giá cho cái sản phẩm đấy. Như vậy là việc lập kế hoạch sản phẩm thì nó sẽ bao gồm tất cả những cái bước, những cái quy trình mà cần thiết để liên quan đến cái sản phẩm này. Okay, next please. So I think this doesn't have graphics in this slide. Yes, in the next slide. Okay, all right. So the product planning starts with the identifying the customer needs. Then from that result, you generate product idea.
Okay, and then you evaluate the idea. It's the same process. I explained it last week. The business idea, how you're going to generate the business idea. It's the same thing. Once you have a business idea, once you have a product idea, you need to evaluate the idea. Yes. Okay. Đây là quy trình để lập kế hoạch sản phẩm. Thì đầu tiên chúng ta phải bắt đầu bằng việc phân tích nhu cầu của khách hàng. Sau đó thì sẽ tạo ra được những ý tưởng, và khi có những ý tưởng này thì sẽ cần phải đánh giá những ý tưởng. Nó giống hệt như cái phần ý tưởng kinh doanh trong buổi trước mà chúng ta đã cùng học. Đấy là khi mà có ý tưởng kinh doanh thì sẽ cần phải đánh giá, và cũng như là khi có ý tưởng về sản phẩm cũng sẽ cần phải đánh giá ý tưởng đấy. So this process is an iterative process. You know what that iterative means? Yes. Okay. Và cái quy trình này là một cái quy trình mà nó có sự tương tác và sự tương tác lẫn nhau giữa các bước. All right, next please. So to generate the product idea, you're going to use two different resources. One is internal, one is external. Okay. And go ahead. Để tạo ra ý tưởng cho sản phẩm thì chúng ta có thể sử dụng hai loại nguồn lực. Thứ nhất là từ chính nội bộ và thứ hai là nguồn lực từ bên ngoài. Right, one of the techniques to generate the idea is brainstorming. I explained it last week, so everybody should know what the brainstorming means, right? Yeah. Có một cái phương pháp để có thể tạo ra được ý tưởng cho sản phẩm, đấy là sử dụng kỹ thuật brainstorm, kỹ thuật động não. Thì tuần trước tôi đã giải thích nên chắc hẳn là tất cả chúng ta đều đã biết về kỹ thuật brainstorm nhé. Okay, next please. So this is the same thing. As I explained last week, the evaluating the business idea. It's the same thing. You need to evaluate the product ideas, and every idea cannot be a good idea. So you need to evaluate. Và phần này thì cũng tương tự như là phần đánh giá những ý tưởng kinh doanh buổi trước. Thì khi chúng ta có những ý tưởng về sản phẩm thì cũng cần phải đánh giá, và không thể nào tất cả những ý tưởng đều là những cái ý tưởng tốt được. So when you evaluate your idea, you need to ask these kind of questions. Then, based on the result of the answers, you evaluate and prioritize the ideas. So you ranked 1 to 3. Okay. Và dựa trên những cái câu hỏi gợi ý ở dưới đây thì chúng ta có thể đánh giá được cái ý tưởng cho cái sản phẩm đấy liệu nó có tốt hay không. Và khi mà trả lời được những câu hỏi này thì chúng ta cũng sẽ bắt đầu xem là cái ý tưởng nào nó tốt, cái ý tưởng nào thì chúng ta sẽ ưu tiên cho cái ý tưởng đấy, và cũng sẽ đánh giá xếp hạng nó theo thứ tự 1, 2, 3. Okay, next please. So when you have a product idea prioritized, like when you have the ranked ideas, then you need to do some product concept testing. Khi mà sau khi chúng ta đã đánh giá những cái ý tưởng về sản phẩm và đã xếp hạng được, tức là đã có những cái ý tưởng được ưu tiên, thì chúng ta sẽ cần phải kiểm tra về cái khái niệm sản phẩm đấy. So if your idea is developing a product, then you need to develop some prototypes. But if your idea is for the services, then you need to validate whether that idea or concept is good for their services. Nếu như cái sản phẩm, tức cái ý tưởng về sản phẩm của chúng ta là những
ý tưởng của chúng ta là về sản phẩm thì chúng ta sẽ cần phải tạo ra được những cái bản thử nghiệm cho những cái sản phẩm đấy. Còn nếu ý tưởng của chúng ta là cho một dịch vụ thì sẽ cần phải đánh giá xem là liệu cái khái niệm về cái dịch vụ này nó có tốt hay là không. So before you actually develop the full-scale product development, you need to test whether your idea or concept is really good to produce the full-scale product. Vì vậy trước khi mà chúng ta phát triển cái sản phẩm của mình theo cái mô hình tức là phát triển cái sản phẩm ở cái theo cái full scale, ở cái quy mô mà đầy đủ của nó thì chúng ta sẽ cần phải kiểm tra xem là cái ý tưởng hay là cái khái niệm về cái sản phẩm này nó có phù hợp để mình phát triển cái sản phẩm này ở cái góc độ tức là cái phiên bản đầy đủ hay không. So you actually tested it out, whether your potential customers understand your idea or concept. Vậy chúng ta sẽ cần phải đánh giá được hết là liệu người tiêu dùng, khách hàng tiềm năng của mình có hiểu được cái ý tưởng hay hiểu được cái khái niệm về sản phẩm này không. And also you actually tested it out, whether the potential customers actually need and wants to buy the product. Và chúng ta cũng cần phải kiểm tra xem liệu khách hàng của mình họ có thực sự cần cái sản phẩm này không, hay là họ có sẵn sàng mua cái sản phẩm này không. Okay, next please. So here comes the value proposition. Has anybody ever heard about the value proposition? Và chúng ta đến với phần đề xuất giá trị. Có ai đã được nghe về cái khái niệm đề xuất giá trị? No. Okay. The value proposition is simply a positioning statement of your products or services or your company. Đơn giản thì đề xuất giá trị là một cái tuyên bố định vị được cái vị trí của sản phẩm hoặc là dịch vụ hoặc là của doanh nghiệp của chúng ta. So that the value proposition sometimes covers or explains the benefits your service or products going to provide. Và đôi khi cái đề xuất giá trị này nó sẽ thể hiện được những cái ích lợi mà sản phẩm hoặc là dịch vụ của chúng ta cung cấp. So in a single word, the value proposition tells the customer why they should buy your products or services. Và như vậy thì một cách hiểu khác từ cái đề xuất giá trị đấy là giúp khách hàng họ có thể hiểu được vì sao họ nên mua sản phẩm của bạn. So that means the value proposition states or describes or explains what makes your product or services is different than the competitor. Và cái đề xuất giá trị này nó cũng sẽ cho mọi người thấy là cái điều gì khiến cho sản phẩm, dịch vụ hay là cái doanh nghiệp của bạn khác biệt so với đối thủ. Okay, next please. So value proposition is a marketing slogan, and it's also a positioning statement, and also it covers your products and services, the benefits and the best features. That all combined together comes with the value proposition. Và một đề xuất giá trị nó bao gồm cả cái khẩu hiệu tiếp thị, nó bao gồm cả cái tuyên bố định vị và nó bao gồm cả những lợi ích cũng như là những tính năng tuyệt vời nhất của sản phẩm. Như vậy thì tất cả những điều này nó đều được thể hiện dưới một câu nói trong đề xuất giá trị. So everybody knows what the Uber is. Uber? Uber. Ta đều biết về Uber nhé. Yes. So
the value proposition of Uber is the smartest way to get around. So with that single sentence, they explain what their business is, what their services is, and what kind of a service that they provide to the customers. Và cái tuyên bố, cái đề xuất giá trị của Uber đấy là cái cách thông minh nhất để di chuyển. Thì như vậy từ trong một cái câu nói này nó đã thể hiện được cái sản phẩm của Uber là gì và cái giá trị mà nó mang lại cho khách hàng là gì. And everybody knows what the MacBook Air is. It's a very light computer book, okay? And their MacBook Air's value proposition is lightness strikes again. So it focuses on the lightness. Và chúng ta cũng đều biết về MacBook Air thì cái tuyên bố giá trị, đề xuất giá trị của MacBook Air là ánh sáng ạ. Ánh sáng xuất hiện lại. Lightness, sự nhẹ. Nhẹ sẽ tồn tại. Yes. Why, you have a problem? Yeah, there's problem with the translation of the value proposition. What is the problem? Yeah, like need to translate it in a way that it sound like a value proposition in Vietnamese. Yeah, it's by the way to make it condense and. I think because the value proposition is a very specific term. Yeah. So I think if the person does not get involved in the marketing, then they may never heard of a value proposition. That's why you may have some difficulties in translating. Giáo sư cũng nói là cái tuyên bố giá trị đó là những cái từ nó rất là chi tiết trong một cái trong cái ngành kinh doanh cũng như là trong liên quan đến cái lĩnh vực tiếp thị, nên nếu như chúng ta không thực sự đi sâu vào marketing thì nó cũng sẽ hơi khó để hiểu được về cái tuyên bố giá trị và nó cũng sẽ hơi khó để dịch nữa. So if you look at the picture, if you can explain and describe all these three things, then that's a value proposition. Và khi chúng ta nhìn vào cái bức tranh ở góc bên tay phải thì chúng ta thấy là khi chúng ta trả lời được cả ba câu hỏi này thì nó sẽ dẫn chúng ta đến việc chúng ta có thể đưa ra được một cái đề xuất giá trị. Okay, next please. So this is 4 steps to develop the value proposition. The first step is defining the problems your products and services gonna solve. Okay. Đây là 4 bước để tạo ra được đề xuất giá trị. Bước đầu tiên là phải xác định được vấn đề mà cái sản phẩm hoặc là cái dịch vụ của chúng ta sẽ giải quyết. And next step is you define your solution, which is your products or services, and evaluate your products and services in terms of define the problems. Và bước thứ hai đấy là đánh giá những giải pháp. Những giải pháp được tạo ra từ cái sản phẩm hoặc dịch vụ của chúng ta, tức là chúng ta sẽ xem cái mức độ mà sản phẩm hoặc dịch vụ có thể giải quyết được những cái vấn đề mà nó đã được xác định là gì. Then once you evaluate your solution, then you need to measure whether your customers are gonna adopt or buy your products or services. So you need to measure it. Và sau khi đánh giá được giải pháp thì chúng ta cũng cần đo lường cái mức độ sẽ đón nhận của khách hàng. Liệu khách hàng có đón nhận hay khách hàng có mua cái sản phẩm này hay không?
And then you can develop the value proposition. And I will go into a little bit detail in each step. Và sau đó thì chúng ta sẽ xây dựng được cái đề xuất giá trị. Tôi sẽ đi vào chi tiết hơn nó trong từng bước này. Okay, next. So, what are you trying to define the problem is? Điều mà tôi sẽ xác định những cái vấn đề này đó là by defining whether that problem is workable or unworkable, which means whether that problem really can be solved or not. Đầu tiên đấy là vấn đề đấy nó có thể hay là không thể giải quyết được, thì tức là đánh giá về cái mức độ mà liệu cái vấn đề chúng ta tìm ra nó có thể nào giải quyết được hay là không. And second thing is you need to look at whether that problem is unavoidable or can be avoided or not. So you need to identify the problems. Thứ hai là chúng ta sẽ xác định xem vấn đề này nó có phải là vấn đề mà liệu mình không thể tránh khỏi hay là vẫn có thể tránh khỏi hay là không. And also you need to identify whether that problem you're about to solve is really urgent or it can fixed later on. Thứ ba là chúng ta xác định vấn đề này nó có thực sự khẩn cấp hay không, hay chúng ta có thể chờ đợi một thời gian nữa. And you need to look at whether that problem is fully served or underserved, which means whether that the problem is valuable to solve. Thứ tư là chúng ta xác định xem vấn đề này đã được quan tâm, tức là được tất cả mọi người quan tâm hay là không được ai quan tâm đến hết, tức là liệu vấn đề này nó có đáng để mình giải quyết hay không. So once you define the problems you about to solve, then you need to evaluate your solutions, which is your products and services. Và khi chúng ta đã xác định được cái vấn đề mà chúng ta sẽ dự định giải quyết là gì, thì chúng ta sẽ cần đánh giá về cái cách thức giải quyết đấy, tức là chúng ta đánh giá cái sản phẩm hoặc dịch vụ của chúng ta. Next, please. This involves some technological innovations. If your product requires some technology, then you have to go through this step. If not, then you can skip it. Trong phần này thì nó tức là những cái sự thay đổi, những cái sự đổi mới về công nghệ, nên nếu như sản phẩm hay dịch vụ của chúng ta đòi hỏi những cái yếu tố về công nghệ thì chúng ta sẽ đi qua cái bước thứ hai này. Còn nếu như nó không liên quan, nó không đòi hỏi yếu tố công nghệ thì chúng ta có thể bỏ qua bước thứ hai. So for example, if your services, your business idea is to develop some kind of internet products, then you need to go through this step to whether your solution gonna implement the innovative technological solutions or not. Giả sử chúng ta muốn phát triển một cái sản phẩm liên quan đến sản phẩm liên quan đến internet, thì chúng ta sẽ cần phải đi qua cái bước này để xem là chúng ta có cái sự đổi mới nào về công nghệ mà có thể có thể khiến cho cái sản phẩm đấy nó hấp dẫn hay là không. And you also look at whether your idea, which is your business model, is really bring the value added to your products. Và chúng ta cũng sẽ cần phải xem là liệu cái mô hình kinh doanh của chúng ta nó có thực sự đem đến cái giá trị cho cái sản phẩm này hay là không. So, for example, let's take an example of eBay. Before eBay, there is no business model like eBay. So eBay created
very disruptive business model. Chúng ta sẽ xem ví dụ về eBay. Thì trước khi mà eBay xuất hiện thì chưa có một cái mô hình kinh doanh nào giống như eBay. Thì từ khi mà eBay nó xuất hiện, nó đã tạo ra một cái mô hình kinh doanh đột phá. Okay. So when you evaluate your solution, the solution simply providing the faster and cheaper solution, that doesn't really give you a competitive advantages. Như vậy thì nếu như chúng ta chỉ có sản phẩm hoặc là dịch vụ nhanh hơn, rẻ hơn thì nó không đồng nghĩa với việc là nó đã khiến cho chúng ta có thể nó không khiến cho chúng ta có được cái lợi thế cạnh tranh. Anybody understand? Yes. Okay. Next, please. This is a little bit technical and it's academical concept. So I will try to briefly explain what the gain and pain means. Then you can go to the internet and Google it, the gain and pain ratio by yourself. Okay. Trong phần thứ 3 này thì chúng ta có một cái thuật ngữ về chuyên ngành, đấy là gain and pain ratio, tức là cái tỷ lệ thành công hay thất bại. Thì tôi sẽ giải thích sơ qua về cái thuật ngữ này, và sau đó các bạn có thể tìm hiểu thêm ở trên mạng. It's a very simple thing. It's not that difficult. The gain and pain. So if the gain is bigger or greater than pain, then your product is good. Nó đơn giản thôi ạ, không quá phức tạp. Thì nếu như mà cái tỷ lệ thành công của chúng ta lớn hơn cái mức độ thất bại, thì khi đấy cái sản phẩm hoặc dịch vụ nó sẽ tốt. So what is the gain? What that gain means? The gain means the benefits of your product can deliver to the customer. So the benefit means gain to the customer. Vậy thì cái thành công hay cái gain, tức là cái mà đạt được ở đây là gì? Đấy là những cái lợi ích mà bạn có thể mang lại cho khách hàng của mình thông qua cái sản phẩm hay thông qua cái dịch vụ đấy. Tức là khách hàng nhận được, gain có nghĩa là nhận được, đạt được. And the pain means the price the customer has to pay to buy your product. Và cái pain, tức là cái nghĩa gốc của từ pain là cái nỗi đau, tức là cái pain này là cái chi phí mà khách hàng phải bỏ ra để mua sản phẩm của bạn. So simply, no pain, no gain. No gain, no pain. Không lớn, không trả giá gì thì không thể nhận, không đạt được cái gì. So to measure that the pain and gain ratio, the pain factors, the criteria to measure the pain is revenues, cost of savings, the times and competitive advantages and product reputations. All these things are the gain criteria. And the red in the right side, the red, the letters is pain criteria. So you, for example, how you're gonna calculate the pain ratio is a simple. Go ahead, translate it. Và cái phần chúng ta có thể thấy là cái phần màu xanh này, tức là những cái tiêu chí mà chúng ta có thể đánh giá xem khách hàng sẽ, tức là cái nỗi đau của khách hàng sẽ là gì. Chúng ta có thể cân nhắc cả về cái doanh thu, những cái chi phí tiết kiệm được, về thời gian, về con người, lợi thế cạnh tranh hoặc là cái uy tín. Và cái phần màu đỏ kia là những cái điều mà sẽ nhận được. Như thế thì tức là để đánh giá được cái tỷ lệ thành công trên thất bại này thì cái cách thức mà chúng ta sẽ tính toán là gì?
So you add all these gain criteria, and you add all these pain criteria, and divide sum of the gain, divide by sum of the gain, and you multiply 10. Chúng ta sẽ đặt tức là lấy những cái tiêu chí thành công chia cho những tiêu chí thất bại và sau đó sẽ nhân với 10. So if the result is greater than 10, which means gain factor is greater than pain factor, that means your product can provide a lot of benefits to the customer. Và nếu như cái tỷ lệ thành công trên thất bại này nó lớn hơn 10 thì có nghĩa là cái sản phẩm của chúng ta sẽ mang đến nhiều lợi ích cho khách hàng hơn là những gì mà họ phải mất mát. And if the result is less than 10, that means your product doesn't provide any value added to the customer. That means the customer may not buy your product. Và nếu như tỷ lệ này nó thấp hơn 10 có nghĩa là sản phẩm của chúng ta không có tăng thêm cái giá trị gì cho khách hàng cả, và như vậy khách hàng sẽ không mua sản phẩm của chúng ta. Okay, next please. So you completed the first 3 steps. Now you should be able to develop the value proposition. And the value proposition, go ahead. Vậy chúng ta đã đi qua 3 bước rồi và đến bây giờ chúng ta đã có khả năng để xây dựng được một cái đề xuất giá trị. The value proposition I explained before, it includes the target customers, who the customers is, and what is the solutions you provide, and whether your product is a brand new concept or not, and whether the problem, the solving capability your product provides is innovative or not. So you include all these things into 1 or 2 simple sentences. Và như tôi đã giải thích trước đó thì đề xuất giá trị này nó sẽ bao gồm toàn bộ những yếu tố, ví dụ như khách hàng mục tiêu, khách hàng của chúng ta là ai, rồi cái giải pháp mà nó đưa ra là gì, liệu sản phẩm của chúng ta có phải là một sản phẩm hoàn toàn mới trên thị trường hay không, cái khả năng giải quyết được cái vấn đề cốt lõi của sản phẩm này như thế nào. Và như thế khi mà trong cái đề xuất giá trị nó sẽ có thể đảm bảo là nó đưa ra được những câu trả lời cho tất cả các cái yếu tố này trong cùng một câu nói. Okay, so here is an example what that the value proposition looks like. The Skype, everybody knows what the Skype is. Đây là một ví dụ về đề xuất giá trị. Chúng ta đều biết về Skype, đúng không ạ? So this is a one sentence. Skype make it easy to stay in touch, talk, chat, and collaborate. That's a very simple sentence. Và đây là một câu rất là đơn giản để tuyên bố giá trị của Skype. Đấy là Skype khiến cho việc kết nối dễ dàng hơn, nói, trò chuyện và hợp tác. And another example is Spotify. Everybody knows what that is. Chúng ta có biết cái ứng dụng Spotify không ạ? Yes. Yeah, the music streaming services. So the Spotify's value proposition is music for everybody. One sentence, music for everybody. And then if you can read it underneath, a very small font, millions of songs. Okay, very simple. But you can catch what the Spotify is, what kind of services they provide to you by just reading this one single sentence. That's a value proposition. Câu đề xuất giá trị của Spotify đấy là âm nhạc cho tất cả mọi người, và có một cái dòng nhỏ hơn ở dưới cái tuyên bố này, đấy là hàng triệu bài hát và không cần trả phí.
Thì như vậy từ một cái câu rất là đơn giản và ngắn gọn này, chúng ta có thể thấy được sản phẩm của Spotify là gì và khách hàng của Spotify là ai, vấn đề nó giải quyết là gì. Okay, next please. All right, stop. This is the test. What Bài kiểm tra is the value proposition each one of you can develop from these two pictures? Đây là bài kiểm tra dành cho chúng ta. Có câu tuyên bố, câu đề xuất giá trị nào mà mỗi một người trong chúng ta có thể đưa ra được từ cái hình ảnh này? Okay. I will ask in turn everybody. Can anybody can make it? One woman, one lemonade. Lemon. One woman, What? one lemon. Lemon? One woman, one lemon. One woman, one lemon. That's not the lemonade. Thế thì chưa phải là nước chanh rồi ạ, mà là quả chanh. The street vendor doesn't sell the lemon itself. It sells the lemonade. Ở đây người chủ này họ không bán chanh mà họ bán nước chanh. Any other value proposition? Any other? No more than 10 cents. Okay. This is my version of a value proposition for this business. Giải nhiệt 4 mùa. Might show it. Yes. I need to find the English version again because I translated it. Giải độc, giải nhiệt, giải đất. So it is your value proposition. Yeah, you cannot find it. Yeah. You cannot find what. Tôi bảo là chúng ta không tìm được cái đáp án online đâu ạ. Đây là đề xuất của tôi. Yeah. Yeah, this is my version of a value proposition. Yeah. Cold, tasty, natural lemonade on the go. Everybody knows what the on the go means. Chúng ta hiểu nghĩa của cái từ on the go ạ. Nó vừa là đang trên đường đang đi qua, và một nghĩa nữa của nó là kiểu nó được làm trực tiếp. Thì nước chanh lạnh ngon tự nhiên, chanh tươi tự nhiên, nước chanh tươi tự nhiên đang được làm hoặc là đang trên đường. Maybe ice cold, tasty natural lemonade on the go. Có thể thêm là nước chanh đá, ngon tự nhiên. So by just reading that that ice cold, tasty natural lemonade on the go, by just reading that the value proposition, you know what kind of a lemonade that this vendor sells. Ice cold, natural lemonade, naturally juiced from natural lemon, and you can just grab it and go. Như vậy thì từ một cái câu đề xuất giá trị như thế này, chúng ta có thể biết được là cái sản phẩm nước chanh của cái cửa hàng ven đường này như thế nào. Đấy là có đá này và hương vị rất là ngon, hương vị tự nhiên nữa. So everybody, by just reading that my version, this is not the right solution. This is, but this is my version of value proposition, and I trying to describe what this street vendor sells and what kind of a product they sell, and what benefits
this business provide to the customer. The customer who just visit the street or park, and they need to just grab the ice cold lemonade and go. So that trying to combine everything into one sentence. Và như vậy thì từ cái câu đề xuất giá trị mà tôi tạo ra thì tôi tập trung vào việc miêu tả được cái sản phẩm và cái vấn đề mà sản phẩm này có thể giải quyết là gì. Thì ví dụ như là những cái người họ đi đường và khi mà họ bắt gặp một cái quầy nước chanh như thế này thì họ có thể có thể mang đi một cái cốc nước chanh lạnh mát và ngay lập tức họ đã có được cái sản phẩm đấy. Okay, next please. The last week I mentioned this, the business plan canvas. It's the same thing, business model canvas. You can use that framework to develop your business model. And at the same time, you can use this framework to develop the value proposition. So this is one way to develop your business model and the value proposition. Okay. Và tuần trước thì tôi đã có giải thích về cái mô hình canvas để phát triển mô hình kinh doanh. Thì cái này nó cũng vẫn tương tự như thế, và chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng cái canvas này để tạo ra cái đề xuất giá trị. Chúng ta có thể xem cái ví dụ. So from the value proposition, which is a cold tasting natural lemonade on the go. So that's the keyword of this business model. And then you list the partners and the activities and relationships and the market segments. And also you list the structure of your price or cost. Okay. Yeah. Và từ cái câu đề xuất giá trị này, tức là cái nước chanh tươi ngon, nước chanh đá tươi ngon đang được làm, thì sau đó chúng ta sẽ nghiên cứu xem là tức là cái kiểu đối tác chính là ai. Thì ở đây là ví dụ như là bán ở ven đường thì chúng ta sẽ phải làm việc với những cái người cho thuê địa điểm hoặc là chính quyền. Rồi những cái hoạt động chính, liệt kê ra các hoạt động chính là gì, liệt kê ra các cái nguồn lực chính cần thiết, và phân tích những cái yếu tố ở trong chi phí. So if you have a business idea, then put your idea into this framework and then submit it to me. Và nếu như các bạn có ý tưởng kinh doanh thì hãy để cái ý tưởng kinh doanh của các bạn vào cái bảng canvas như này và hãy gửi cho tôi. That's the homework. Đấy là bài tập về nhà. Okay, next slide. All right, this is a more breakdown, more details of how you develop the value proposition from that business model canvas. If you look at the on the top, that is a business model, that framework, the box, the little small box. Okay. Và đây là một cái như chúng ta xem chi tiết hơn để có thể từ một cái mô hình chi tiết hơn và từng bước làm nào chúng ta có thể đưa ra được cái tuyên bố giá trị này. Thì chúng ta thấy ở trên cái phần đầu này nó chính là cái canvas vừa rồi. So from that framework, you break it down into two different segments. One is the product, which is a value proposition, and the other one is a customer. Và từ cái mô hình này thì chúng ta chia làm hai phần nhỏ hơn. Thứ nhất là cho sản phẩm, tức là cái tuyên bố giá trị, và thứ hai nữa là phần về khách hàng, về phân khúc khách hàng. So from that, the value proposition side of it, you already identified before come to this phase. So you list
all the benefits and the product features, which is a gain criteria. And then you also list all the experiences the customer will have, which translate into the pain factor. So you list all these gain factor and pain factor. Và chúng ta sẽ xem là trong cái tuyên bố giá trị này thì chúng ta sẽ liệt kê ra toàn bộ những cái đặc điểm của sản phẩm hoặc là dịch vụ là gì. Sau đó thì sẽ liệt kê ra những cái lợi ích hoặc những cái giá trị mà cái sản phẩm này có thể đem lại, tức là những cái yếu tố về gain, và có những cái yếu tố nào là nó giải quyết vấn đề hay là nó tạo ra những cái pain thì chúng ta cũng sẽ liệt kê hết ở tại đây. Và sau đó nó tương ứng với lại yếu tố về khách hàng thì chúng ta sẽ cần ghi ra những cái trải nghiệm của khách hàng là gì, có những trải nghiệm nào nó tương ứng với lại những cái lợi ích mà khách hàng nhận được, tức là phần gain, và có những cái vấn đề gì mà khách hàng sẽ gặp phải, tức là về phần pain. So when you develop the value proposition, you combine all the benefits and the product features combined with the customer's experience, which is gain and pain factors. You combine these customer side and your product side together and come up with the value proposition. Như vậy thì để có thể đề xuất được giá trị thì chúng ta sẽ cần phải kết hợp toàn bộ những cái về đặc điểm của sản phẩm. Thứ hai nữa là những cái lợi ích của sản phẩm kết hợp với yếu tố thứ ba, đấy là trải nghiệm của khách hàng. Khách hàng sẽ được gì và khách hàng sẽ mất gì, và toàn bộ cả ba yếu tố này nó sẽ được thể hiện trong một cái tuyên bố giá trị. Okay, next slide. So this is a more details how you break it down into product side and the customers. Okay, so it's the same thing in the previous slide, and this one's the same thing, but different explanation. Cái slide này với lại cái slide trước thì nó là cùng một mô hình thôi, nhưng mà cái cách thức để giải thích nó khác nhau một chút. Okay, next slide. So this is an example of how you evaluate each of these gain and pain factors and combine these customer side and product side together and come up with the value proposition. So you can see there is some kind of a coordination between the product and customer side. Đây là một ví dụ để chúng ta có thể xem là chúng ta sẽ kết hợp toàn bộ những cái gain và pain liên quan đến yếu tố về sản phẩm và liên quan đến yếu tố về khách hàng như thế nào, và chúng ta cũng thấy là có những cái mối liên hệ giữa cái yếu tố về sản phẩm với lại cái trải nghiệm của khách hàng. So the customer wants to arrive on time to their destination by using a taxi. At the same time, your product, your service, which is a smartphone application, taxi application, that providing that smartphone capability that saves the time by providing or cutting the process. So that's saving time is a gain factor in product side. The customer side gain factor is arriving on time. So that has a correlation between these. Một ví dụ đấy là ở đây chúng ta thấy một cái đặc điểm của sản phẩm. Sản phẩm này là ứng dụng gọi taxi trên điện thoại thông minh. Thì một cái đặc điểm của sản phẩm đấy là khách hàng có thể đặt xe ngay lập tức. Thì một cái nhu cầu khách hàng luôn muốn đấy là họ muốn đến nơi mà họ cần đến đúng giờ. Thì khi mà khách hàng có thể đặt sản phẩm ngay lập tức
và share được ngay lập tức thì cái trải nghiệm về dịch vụ này là sẽ giúp khách hàng tiết kiệm được thời gian, và cái lợi ích mà tức là cái gain mà khách hàng nhận được đấy là khách hàng sẽ có thể đến được nơi đúng giờ. So using this example, you need to practice your business idea, put it into this framework. So just to take this example as a straw man to develop your version. Thì chúng ta có thể áp dụng cái mô hình này để có những cái ý tưởng kinh doanh nào của chúng ta có thể liệt kê hết ra và viết vào những cái mô hình như thế này để tạo ra được cái phiên bản của chính mình. So it's unfortunate we cannot go deeper. We need some practice to fully understand this the value proposition things. So I want you everybody to practice at home. Okay. Rất tiếc là chúng ta không có đủ thời gian để có thể đi vào chi tiết của tất cả những cái yếu tố này, và cũng sẽ hơi khó để chúng ta có thể thực sự hiểu được đầy đủ về cái phần đề xuất giá trị nếu như chúng ta không thực hành. Thì tôi đề xuất là chúng ta về nhà thì chúng ta sẽ đều thực hành cái phần này, tức là chúng ta viết vào những cái mô hình để phân tích, và từ đấy thì chúng ta sẽ hiểu thêm về cái phần đề xuất giá trị. Okay, next slide. We already covered this slide before, so just to read it through. This is the way you identify the competitive advantage. And next slide. Chúng ta đã đề cập đến cái slide này rồi nên là chúng ta sẽ chỉ đọc qua thôi. Đây là làm thế nào để xác định được lợi thế cạnh tranh của mình. Okay. And this is an example. You can read it through. This is a very simple thing. So just an example. Và đây là một phần khá là đơn giản. Nó đề cập đến một ví dụ về xác định được lợi thế cạnh tranh. Thì chúng ta có thể đọc ạ. Okay, next slide. This is a SWOT analysis. It is so important. So to show this one more time, I want to emphasize the SWOT analysis is a core to analyze your market, your customer, and your products. Và đây là cái mô hình phân tích SWOT. Thì điều tôi muốn nhấn mạnh là cái phân tích SWOT nó rất quan trọng, và nó là cái yếu tố gần như là cốt lõi để chúng ta có thể hiểu được về khách hàng, hiểu được về thị trường và hiểu được về chính sản phẩm. Okay, next slide. This is a duplication again. These first two strategy, cost of leadership and the differentiation strategy is commonly used, the strategies. So you might want to focus on these two strategies, and the rest of them is related to the products and ideas, which requires a lot of technical innovations. Yeah. Và slide này cũng được lặp lại. Thì slide này nói về các chiến lược để xác định được lợi thế cạnh tranh. Thì trong đó chúng ta đã biết là chiến lược về giá, chiến lược về sự khác biệt hóa là những chiến lược rất là phổ biến. Và ngoài ra thì nó cũng có những cái chiến lược về công nghệ hay là chiến lược về lợi thế thông tin. Okay, next please. Is this a slide? Okay. So once you develop or identify your product's competitive advantages, then sometimes, most often times, the business owners or the companies, they just ignore the already developed the competitive advantages and put it into the shelf. Khi mà chúng ta đã tìm ra được những lợi thế cạnh tranh của chúng ta thì
có đôi khi những người lãnh đạo họ không có tập trung để phát triển những cái lợi thế cạnh tranh này nữa, mà họ cất những cái lợi thế cạnh tranh của mình đi. But you have to remember that the competitive advantages your product or your company has does not sustainable. It's a transient. So always the competitive advantages can disappear. Nhưng chúng ta phải nhớ là những lợi thế cạnh tranh của chúng ta nó không tồn tại mãi mãi, nó có thể thay đổi hoặc thậm chí là nó có thể biến mất. So you always need to be alert because your competition can come from anywhere. Nên chúng ta phải hết sức tỉnh thức, bởi vì là cái sự cạnh tranh nó có thể xuất hiện từ bất cứ nơi đâu. Next, please. So to keep your products more competitive than your competition, you need to develop or improve your products and services qualities. Và Always. để mà khiến cho để tăng cái giá trị cạnh tranh của chúng ta so với những đối thủ, thì chúng ta phải luôn luôn cải tiến hoặc là tăng giá trị, tăng chất lượng tốt hơn nó từ sản phẩm và dịch vụ của mình. And sometimes you need to improve the delivery of products or services. Và có đôi khi chúng ta cần phải tăng cái tốc độ giao hàng, hoặc là cái tốc độ mà chúng ta có thể chuyển giao dịch vụ của mình. So these two things, improving qualities and your services, can apply to the very small business as well. Và hai cái yếu tố này thứ nhất là tăng chất lượng và nó tăng tốc độ giao hàng, tức là chúng ta luôn luôn có thể áp dụng cho kể cả là các doanh nghiệp nhỏ. Next, please. And sometimes you need to improve your product packaging or product design. Một cách thứ ba đấy là chúng ta có thể cải thiện cái thiết kế và đóng gói sản phẩm của mình. Okay, and these things, the simple things you can read it through, and it doesn't require much of my explanation. So you can read it through this slide and next slide. Những phần này khá đơn giản nên các bạn có thể đọc trong slide nhé. Okay. So far we covered from the beginning to generate the business ideas and how you sorted out the ideas and come up with the solutions. And with that kind of a solution, you identify and analyze the market and target customer and come up with your product. So far, from the idea to the product, we cover. Như vậy thì từ đầu đến giờ chúng ta cũng đã đi qua các phần từ ý tưởng về sản phẩm cho đến tạo ra được sản phẩm và giá trị cho sản phẩm. Bây giờ chúng ta đi qua những phần tạo ra ý tưởng này, đánh giá ý tưởng và thẩm định cái ý tưởng này như thế nào, cũng như là các cách để có thể phát triển được những cái ý tưởng và phát triển về sản phẩm. Okay, next slide. And next few slides just to summarizes what we covered so far. And when you do the product planning, you just follow that planning process. Và một vài slide này đó là chúng ta đi qua những gì mà chúng ta đã học trong buổi sáng ngày hôm nay. Thì có một điều là khi mà các bạn phát triển sản phẩm của mình thì hãy đảm bảo chúng ta đi qua các bước để phát triển sản phẩm. And always you need to look at whether your product or services can match to the market's need. Và một điều chúng ta cũng luôn cần phải ghi nhớ đấy là phải luôn cân nhắc xem sản phẩm hoặc dịch vụ của chúng ta có phù hợp với lại nhu cầu của thị trường hay không.
In the last week, I explained it. Even though you have a fantastic idea and fantastic product, if there is no market, that idea and product is no good. Và như tuần trước tôi cũng có nói, mặc dù chúng ta có những ý tưởng rất là tuyệt vời hay là những sản phẩm rất tuyệt vời, nhưng nếu như mà không có cái thị trường nào cho cái sản phẩm đấy thì ý tưởng và sản phẩm đấy không tốt. Okay, next please. Oh, it's all combined together. All right, I will just explain it. Then you need to the price perfectly right for the for your idea and products. If the price is high, then your customer's not gonna buy. If the price is too low, then your customer may think, oh, that the product quality may be no good. So you need to balance off. Và một yếu tố cũng quan trọng nữa đấy là về giá cả. Chúng ta phải đưa ra được cái mức giá mà nó phù hợp. Tức nếu như mà mức giá cao quá thì khả năng là khách hàng sẽ không chi trả được. Nhưng nếu như mức giá thấp quá thì khách hàng sẽ đặt ra câu hỏi là có khả năng là cái chất lượng của cái sản phẩm này không có tốt. Nên chúng ta phải cân bằng được giữa cái nhu cầu rồi cái chi phí và cái mức giá. So you need to you need to have a right pricing, and somebody mentioned it, the dumping, between the dumping and the cost leadership. I'm not gonna never buy the dumping products. Và như vậy chúng ta cần phải đưa ra cái mức định giá đúng. Và vừa nãy thì đã có lớp ta cũng đề cập đến cái phá giá thị trường cũng như là cái tối ưu về chi phí. Thì đối với tôi thì tôi không bao giờ mua cái sản phẩm phá giá. Okay, next slide. And next one. Oh. We have one slide about. This is just a case study. You can read it. This is an example. The student dormitory in Ho Chi Minh City, and husband and wife, a businessman who is a Christian, they planned their business for 3 years. They prepared 3 years with the American missionaries in Ho Chi Minh City. The initial investment cost is about $240,000, and they actually bought the building, 6-floor building, and build the dormitories for about 64 of the students. And in that building, they built the chapel in the 6th floor. So they combined the business, their dormitory business, with the missions. And the success factor is the business owner has a business experience, and also they combine the ET business with the mission, spreading the gospels, and actually their English language training for the student is provided free. Okay, and sometimes they converted their staff into a Christian and let them spread the gospel to the local people. So I mentioned it in the beginning. ET business is a teamwork, and this is a good example of what the good teamwork builds the good ET business. The business run by the Vietnamese local businessmen, and the mission work by missionaries. It's the combination of businessmen
and the missionaries, they built a real successful ET business. So this is a good example, right in the Ho Chi Minh City. Okay. Đây là một cái nghiên cứu điển hình và chúng ta có thể đọc chi tiết ở trong cái slide này. Thì tóm gọn lại là đây là một cái mô hình kinh doanh ET ở ngay tại thành phố Hồ Chí Minh và rất là thành công. Thì họ đã bắt đầu làm ký túc xá sinh viên và khởi đầu đấy là có cặp vợ chồng cơ đốc nhân này, họ đã lên kế hoạch và họ đã chuẩn bị trong vòng 3 năm cùng với lại một nhà truyền giáo. Thì họ chi phí đầu tư khoảng 240.000 đô và họ đã xây một cái ký túc xá 6 tầng và dành cho 64 sinh viên, và ở tại tầng 6 là nhà nguyện. Thì cái yếu tố thành công ở đây đấy là chính người chủ sở hữu có nhiều năm kinh nghiệm về lĩnh vực kinh doanh. Thứ hai là họ cũng có những cái dịch vụ rất là độc đáo và họ kết hợp nó rất thành công giữa yếu tố kinh doanh và yếu tố về truyền giáo. Đấy là họ có tức là những người tức là những cái người nhân viên bán thời gian họ đã làm chứng và những người này họ đã tin nhận Chúa, và chính những người này lại đóng vai trò là những người truyền giáo. Rồi những người sinh viên ở tại cái ký túc xá này họ được tức là họ được học tiếng Anh một cách miễn phí. Và tôi cũng có đề cập đến ET là về cái việc làm việc đội nhóm chứ không phải là làm việc cá nhân. Thì cái việc cái tinh thần đồng đội ở đây nó được điều hành, nó được bày tỏ đấy là từ chính cái người vợ chồng cơ đốc nhân này, họ giỏi về kinh doanh, họ cũng là những người bản địa ở tại Việt Nam, và họ kết hợp cùng với lại nhà truyền giáo thì họ cũng khiến cho cái công tác truyền giáo của cái doanh nghiệp ET này nó cũng thành công. Okay. So I think I covered 2 modules today, and we are so behind the schedule. Hôm nay thì tôi đã đi qua 2 module và tôi thấy là chúng ta đang bị chậm chương trình ạ. So there are 4 more modules we need to cover,